Good morning. We have a lot to cover, okay? So let's get started. Today we're going to continue talking about marketing research, and we're going to be focusing on a trend called neuromarketing. Chào mọi người. Hôm nay chúng ta có rất là nhiều thứ cần phải nói và chúng ta hãy bắt đầu thôi. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục nói về việc nghiên cứu tiếp thị và chúng ta sẽ tập trung vào một cái xu hướng gọi là tiếp thị thần kinh. Now first, I'm going to talk a little bit about why it developed. Then, I'll explain how neuromarketing works, and we'll look at a couple of examples of how it's been used so far to illustrate it. And then finally, I'll cover some future possibilities and concerns some people might have about how this new type of research works. Okay? Trước tiên thì tôi sẽ nói một chút về lý do tại sao mà tiếp thị thần kinh lại phát triển, và sau đó tôi sẽ giải thích cái cách mà nó hoạt động, và chúng ta sẽ xem qua một vài ví dụ để minh họa, và cuối cùng thì tôi sẽ trình bày một số những cái khả năng và mối quan tâm mà một số người có thể có về cách thức hoạt động của loại nghiên cứu này ở trong tương lai. Let's get started. Okay, first, why it developed. Now, advertisers have understood for a long time that buying decisions are not always rational, that emotional factors, irrational reasons, can be much stronger than the logical reasons, like price, quality, performance, taste. You get the picture? Now, the main motivations for many purchases are unconscious. Bây giờ hãy bắt đầu nhé. Trước tiên thì tại sao nó lại phát triển? Bây giờ thì từ lâu thì các nhà quảng cáo đã hiểu rằng quyết định mua hàng không phải lúc nào cũng hợp lý, mà nó còn có yếu tố cảm xúc nữa. Những cái lý do phi lý có thể mạnh mẽ hơn nhiều so với những lý do hợp lý, như là về chất lượng, giá cả, hiệu suất, sở thích. Bạn hình dung được không? Thì bây giờ thì cái động lực chính khiến nhiều người mua hàng nó rất là vô thức. Under the surface, so people don't realize them. So this means that focus groups and surveys can be useful, but their effectiveness is limited. And that's because most people are not fully conscious of how they differentiate between products. So in other words, people don't always know the reasons they choose to buy one product over another. Mọi người không có nhận ra chúng, mọi người mua hàng là vô thức và mọi người thường không có nhận ra chúng đâu. Cho nên điều này cũng có nghĩa là cái nhóm tập trung và khảo sát có thể hữu ích, nhưng mà hiệu quả của chúng còn hạn chế. Và đó là do hầu hết mọi người không hoàn toàn nhận thức được cái cách mà họ phân biệt giữa các sản phẩm. Nói cách khác là mọi người không phải lúc nào cũng biết lý do mà họ chọn mua sản phẩm này thay vì mua sản phẩm khác. So here's how neuromarketing comes in. Researchers wanted to find other ways, other methods, besides surveys and focus groups, to do marketing research. So they wanted to find a more scientific method to understand the target market. In fact, they'd like to understand the target market better than it understands itself. Now that's why neuromarketing developed. Vì vậy mà đây là cách tiếp thị thần kinh xuất hiện. Các nhà nghiên cứu muốn tìm những cái cách khác, cái phương pháp khác ngoài việc khảo sát và các nhóm tập trung để thực hiện nghiên cứu tiếp thị, nên là họ muốn dùng phương pháp khoa học hơn để hiểu thị trường. Mục tiêu trên thực tế, hiểu thị trường thì trên thực tế là họ muốn hiểu mục tiêu của thị trường tốt hơn những gì mà nó hiểu về chính nó. Đó là lý do mà tại sao tiếp thị thần kinh lại phát triển. So, now let's move on to how neuromarketing works. Neuromarketing researchers use machines designed for medical purposes, specifically magnetic resonance imaging, otherwise known as
MRI. Bây giờ chúng ta hãy chuyển sang cách hoạt động của tiếp thị thần kinh. Thì các nhà nghiên cứu tiếp thị thần kinh sử dụng máy móc được thiết kế cho mục đích y tế, đặc biệt là việc chụp cộng hưởng điện từ hay còn gọi là MRI. Okay, and this medical technology can take pictures of brain activity. But marketers are using it to find out how people are thinking. How they process information about products, brands, and of course, advertising. So here's how it works. While a test subject is connected to the MRI machine, researchers might show him a picture, maybe of a person like Arnold Schwarzenegger, or an activity like rock climbing. Or they might show him a new TV commercial they've created. At the same time, the researchers are looking at a picture of the person's brain, at the activity going on inside the brain as the person looks at the image. They look at which parts of the brain are being used and the patterns of activity between areas of the brain. Okay? Công nghệ y tế này có thể chụp ảnh hoạt động của não. MRI có thể là cái công nghệ có thể chụp ảnh hoạt động của não. Nhưng mà các nhà tiếp thị đang sử dụng nó để tìm hiểu xem mọi người đang nghĩ như thế nào về cái cách mà họ xử lý thông tin sản phẩm, thương hiệu và cả quảng cáo nữa. Đây là cái cách mà nó hoạt động khi mà đối tượng thử nghiệm được kết nối với máy chụp MRI. Các nhà nghiên cứu có thể cho một người xem một bức ảnh, có thể là của một người như anh, một người nổi tiếng, hoặc là một hoạt động như là leo núi, hoặc họ có thể cho người thử nghiệm xem một quảng cáo truyền hình mới mà họ đã tạo ra vào thời điểm đó. Thì thời gian các nhà nghiên cứu vào cái thời điểm đó thì thời gian các nhà nghiên cứu nhìn vào bức ảnh não người về cái hoạt động diễn ra bên trong não khi mà người thử nghiệm nhìn vào hình ảnh, họ nhìn xem phần nào, các nhà nghiên cứu nhìn xem phần nào của não đang được sử dụng và mô hình hoạt động giữa các vùng của não được. Khi mà bạn xem nó như là vị trí nào trong não nó sẽ được gợi ý, vị trí nào trong não được xử lý sẽ gợi ý cho các nhà tiếp thị cách mà mọi người xử lý nó ổn hay không. You see, where in the brain something is processed suggests to the marketers how people are processing it, okay, or thinking about it. And this is because the brain uses different areas to do different things. And researchers now know a lot about where different functions of the brain are located. So, do you understand? Different areas of activity in the brain can suggest to researchers if a person is responding positively or negatively to something, and how strongly. Interesting, huh? Now, let me give you a couple of examples that illustrate how it works. Cái vị trí nào trong não được xử lý sẽ gợi cho các nhà tiếp thị cách mà mọi người xử lý nó ổn thỏa, xử lý thông tin ổn thỏa hoặc nghĩ về cái thông tin, và điều này là do não sử dụng các vùng khác nhau để làm những công việc khác nhau và để làm những chức năng khác nhau. Và các nhà nghiên cứu hiện nay đã biết rất nhiều về vị trí của các chức năng khác nhau của não. Vậy thì bạn có hiểu các vùng hoạt động, vậy thì việc bạn hiểu các vùng hoạt động khác nhau trong não có thể gợi ý cho các nhà nghiên cứu xem một người đang phản ứng tích cực hay tiêu cực với điều gì và mức độ thú vị nó mạnh mẽ như thế nào. Bây giờ thì tôi sẽ cho bạn một vài ví dụ để minh họa về cách hoạt động của nó. A 2004 study at Baylor College of Medicine tested people's responses to the taste of two different colas. Một nghiên cứu vào năm 2004 tại trường đại học y khoa đã kiểm tra phản ứng của mọi người đối với mùi vị của hai loại cola khác nhau.
Coca All khác right. nhau. So you had Coca-Cola, and Pepsi. And they found that during the blind tastings, where volunteers didn't know which brand they were drinking, the results were split. Roughly 50% chose Coke, and 50% chose Pepsi as the better tasting. Ta uống hai loại so sánh mùi vị của hai loại cola khác nhau thì chúng ta có Coca-Cola và Pepsi, và họ phát hiện ra là các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng trong quá trình nếm thử mà không được nhìn thấy thì cái tình nguyện viên không biết là họ đang nghĩ không biết họ đang uống cái nhãn hiệu nào, và kết quả chia ra khoảng 50% là chọn Coca-Cola và 50% là chọn Pepsi. They also found that people were using the part of the brain connected to the feeling of reward. Okay, this meant that their brains were focusing on the taste and how much they liked it. However, when the brand names were given, when people knew which cola they were tasting, the results changed. Now, three quarters of the people chose Coke over Pepsi. So only a quarter, or 25%, chose Pepsi. They also found people were using a different part of their brain than before. They were using a part that's more closely connected to personality and self-image. Now, this suggests that the image of the brand, what people associate with the brand, was responsible for the Coke preference. Họ cũng phát hiện ra là các nhà nghiên cứu phát hiện ra là mọi người đang sử dụng phần não để kết nối với cái cảm giác được khen, thì điều này có nghĩa là não của họ đang tập trung vào hương vị và cái mức độ. Tuy nhiên là họ thích điều đó khi mà tên thương hiệu được đưa ra khi mọi người biết họ đang nếm cái mùi gì. Kết quả thì đã thay đổi. Bây giờ thì có 3/4 số người đã chọn Coca-Cola thay vì Pepsi, nên chỉ có 1/4 hoặc 25% chọn Pepsi thôi. Họ cũng thấy là mọi người đang sử dụng một cái loại khác, một phần não của họ so với trước khi họ sử dụng một phần có mối liên hệ chặt chẽ hơn với tính cách và hình ảnh. Thì điều này cho thấy rằng hình ảnh những thương hiệu mà mọi người liên tưởng đến, đó là nguyên nhân dẫn đến sở thích uống Coca-Cola. So, participants in the study preferred Coke's image, not necessarily its taste. And this is important because this image preference translates into sales. Coke is the market leader in colas. Now, let me give you another quick example to show what else brain imaging technology can show researchers. Những người tham gia nghiên cứu thích hình ảnh của Coca-Cola hơn, không nhất thiết là vì mùi vị của nó, và điều này rất là quan trọng bởi vì sở thích hình ảnh này sẽ chuyển thành doanh số bán Coca-Cola. Giờ thì tôi sẽ đưa cho bạn một cái ví dụ ngắn gọn khác để cho thấy công nghệ hình ảnh với công nghệ hình ảnh não bộ còn có thể cho các nhà nghiên cứu thấy được điều gì nữa. Now, let me give you another quick example to show what else brain imaging technology can show researchers. Yes, here it is. Ulm University in Germany, in a study funded by Daimler Chrysler, used this technology, this MRI technology, to see how men reacted to pictures of cars. And guess what? They found that men used the back of the brain, a part of the brain used to recognize faces. Now, we don't know for sure exactly how this connects to buying behavior, but one possibility is that men process the design of a car like it was a human face.
So this may cause them to prefer a car that has a face that is appealing. Make sense to you? Makes sense to me. Now, these are interesting studies, but the brain is a very complicated organ. And we may be able to see a reaction in the brain, but we still don't know exactly what people are thinking or how a particular brain reaction relates or connects to buying behavior. Bây giờ tôi sẽ cho bạn một ví dụ nhanh về một ví dụ ngắn gọn thôi để cho bạn thấy cái công nghệ hình ảnh não bộ còn có thể cho các nhà nghiên cứu thấy được điều gì nữa. Ở trường đại học, tại một trường đại học ở Đức, trong một nghiên cứu do Daimler Chrysler tài trợ đã sử dụng cái công nghệ này, cái công nghệ MRI, để xem đàn ông sẽ phản ứng thế nào với hình ảnh ô tô, và đoán xem họ phát hiện ra rằng đàn ông sử dụng phần sau của não, một phần não được sử dụng để nhận dạng. Hiện chúng tôi không biết chính xác điều này liên quan đến như thế nào với hành vi mua hàng, nhưng mà có một khả năng là đàn ông xử lý thiết kế của một chiếc ô tô giống như khuôn mẫu, giống như khuôn mặt có hấp dẫn hơn, có ý nghĩa đối với bạn hơn và có ý nghĩa với tôi hơn. Còn bây giờ thì những nhà nghiên cứu đã cảm thấy thú vị, nhưng mà bạn biết là bộ não là một cơ quan rất phức tạp và chúng ta có thể nhìn thấy phản ứng trong não, nhưng mà chúng ta không thể biết chính xác phản ứng của mọi người đang nghĩ gì, hay là làm cái gì, hay là làm thế nào để phản ứng với não cụ thể liên quan hoặc là kết nối với những phản ứng não cụ thể. So, that said, what about future possibilities? Well, we may not be there yet, but in the future, researchers hope to be able to accurately and precisely read pictures of brain activity to understand human, consumer feelings and attitudes, and predict behavior, consumer behavior. Neuromarketing could be a very effective marketing research tool for the future. Okay? It could help companies understand the target market's preference and needs. So that's the potential benefit. It can help companies predict consumers' needs and desires. Now, of course, trying to find out more about the target market, well, that's nothing new. But neuromarketing could one day be a much more powerful, more effective method than using focus groups and survey research. And that's what the concerns focus on. Some people are concerned about the possible abuse of this tool. It could be used to do more than meet consumers' needs. Now, it may be okay to use brain scans to design television ads for a cola, but what about a political ad, say, for a presidential candidate? Can we trust that the information learned from this marketing research will not be used to unconsciously influence our behavior in ways we don't even notice or really understand? Good question. Something to think about. Okay, now that we've had an introduction to the ideas and issues connected to neuromarketing, I'd like to break you into small groups to discuss the study questions for this chapter of your textbooks. Okay? Chúng ta có thể chưa có những cái khả năng trong tương